chào gia đình của Mọt Game, chào mừng mọi người đã quay trở lại cùng với channel YouTube Mọt Game. Amnesia Rebirth. Cách đây 10 năm, tựa game Amnesia The Dark Descent đã chính thức được phát hành và tạo nên một hiện tượng trong thể loại game kinh dị góc nhìn FPS bằng những trải nghiệm mới lạ của mình. Phần tiếp theo của nó, Amnesia Rebirth, vừa được ra mắt vào ngày 20 tháng 10 đã nhận được vô số lời khen ngợi. Cốt truyện của Amnesia Rebirth diễn ra vào khoảng năm 1937 với hai vợ chồng Tadi tên đầy đủ là Anastasi Trianon và Salim làm việc cho một đoàn khảo sát khai mỏ tại Bắc Phi. Cả đoàn di chuyển bằng máy bay từ Algeria vào Sudan thì chuyến bay gặp nạn. Máy bay bị cháy động cơ và rơi xuống sa mạc. Tadi tỉnh lại một mình với tiếng gọi bộ đàm của chỉ huy tại căn cứ, nhưng cô không thể trả lời do radio bị hỏng. Tadi đứng lên, bước theo dấu vết của những người sống sót để lại với trí óc trống rỗng. Từ đây, cuộc hành trình tìm kiếm ký ức về gia đình, về hành trình lưu lạc của đoàn thám hiểm thông qua những phát hiện của Tadi bắt đầu. Cô sẽ thu lượm những ký ức của mình liên quan đến chuyến đi này và các chi tiết về gia đình của mình để ghép lại thành bức tranh toàn cảnh. Chỉ như vậy, cô mới phục hồi được ký ức nguyên bản của mình. Nhìn chung, Amnesia Rebirth là một tựa game kinh dị được làm theo hướng trải nghiệm cốt truyện khá tốt. Đây sẽ là một sản phẩm thử tăng xông máu rất tốt với một mức giá khá rẻ. Nếu bạn là một fan thích cảm giác kinh dị hù dọa. Người ta thường nói kẻ cấp sẽ gặp bà già, với ý chỉ kẻ cao tay gặp người còn cao tay hơn. Tuy nhiên, nghĩa đen của nó cũng chỉ khi kẻ cấp gặp phải vận xui và bị khắc chế bởi một thế lực nặng vía hơn. Khởi đầu của House on the Hill, bạn sẽ vào vai một kẻ trộm với lý do rất chính đáng là đi ăn trộm lấy tiền về lo cho gia đình, gồm vợ và đứa con trai. Tuy nhiên, anh này không phải là trộm loại thường kiểu bạ gì lấy đó, mà anh là trộm chuyên nghiệp. Với sự hướng dẫn của người bạn Frankie qua điện thoại từ xa, cả hai quyết định đột nhập vào một biệt thự giàu có mà chủ nhà hiện đang đi vắng để trộm một món đồ giá trị liên thành. Đó là một viên kim cương rất to, được cất giữ trong két sắt ở phòng làm việc của chủ nhà. Tất nhiên, với một game kinh dị thì bạn thừa biết những gì đang chờ hai tên trộm trong cái biệt thự âm u vắng chủ đó. Lần lượt các bí ẩn sâu kín của ngôi nhà được lộ ra khi tên trộm khám phá sâu hơn vào từng căn phòng của nó. Căn nhà có một tầng lầu, một tầng hầm. Có những cánh cửa bị khóa chặt bởi nhiều cách khác nhau như đánh dấu quỷ, khóa bằng điện tử phải mở bằng đầu máy video. Đằng sau đó là nhiều chi tiết rời rạc, nhưng khi ghép lại sẽ thể hiện bi kịch xảy ra trong lịch sử ngôi nhà. Càng về sau sẽ có thêm những màn cua khá gắt trong cốt truyện khiến bạn trở nên lạc lối giữa ảo giác và thực tại, không biết nên tin vào cái gì nữa. Nhìn chung, House on the Hill là một tựa game kinh dị theo dạng trải nghiệm cốt truyện sẽ rất khó nếu bạn đòi nó phải thật chất như các game 3A vì nó vốn là một game indie kinh phí thấp. Tuy nhiên, nếu bạn là một fan của thể loại kinh dị và muốn trải nghiệm cảm giác bước đi trong không khí kinh dị cùng các tình tiết hù dọa thì House on the Hill là một món khá hời. Paper Dolls 2. Paper Dolls 2 tiếp nối phần original trước đó khi kể về một người đàn ông đang đi tìm cô con gái thất lạc tên Molly. Người này có tiền sử bệnh trầm cảm nên luôn phải uống thuốc và cơn điên của anh ngày một nặng dần. Sau một tai nạn giao thông lúc chở con gái đi thăm mẹ, anh tỉnh lại trong một ngôi biệt phủ hoang phế từ thời nhà Thanh, còn bé Molly thì đi lạc sâu vào bên trong. Ở phần 1, anh đã đi hết phần nhà bên ngoài và kết thúc ở cửa tòa nhà chính. Paper Dolls 2 tiếp tục hành trình của người đàn ông trẻ tuổi khi anh tiến vào trung tâm của biệt phủ ma quái này. Tòa nhà này vốn có tên gọi là Ân Phủ, không phải Âm Phủ, dù không khí ma quái cũng chẳng hơn kém nhau là bao nhiêu đâu. Vốn là biệt phủ của tướng quân Ân Hồng, thời nhà Thanh, thế kỷ 19. Tòa nhà nhuốm máu hoang phế và cực kỳ đen tối khi ngay sảnh ra vào đã có hai dãy quan tài xếp sẵn, một số đã có xác người tẩm liệm bên trong. Điều này cho thấy tại đây đã xảy ra một biến cố khủng khiếp khiến rất nhiều người chết còn chưa kịp chôn. Mọi thứ không ủng hộ người đàn ông hiện đại mang theo một cây đàn pin và phải tìm kiếm dấu vết của đứa con gái Molly đang lạc bên trong tẹo nào. Trên đường đi anh phải giải mã những bí ẩn dẫn đến diệt môn cũng như hóa giải oan khuất cho những hồn ma bên trong Ân Phủ. Paper Dolls 2 là một tựa game cực kỳ thú vị với game thủ Á Đông, những nơi biết đến phong cách kinh dị tâm linh của Trung Quốc như cương thi, ma búp bê, hồn ma báo oán, giải oan siêu thoát, với cách dọa ma và câu chuyện được dẫn dắt một cách khéo léo thông qua những chi tiết rợn tóc gáy. The Evil Within.
Tựa game là sản phẩm của Shinji Mikami, cha đẻ dòng game Resident Evil, nên việc The Evil Within có chất lượng xuất sắc cũng là điều dễ hiểu. Nếu bạn ưa thích phong cách kinh dị máu me kiểu Resident Evil, thì đây chính là tựa game thích hợp nhất để bạn trải nghiệm trong Halloween này. Bối cảnh của game là người chơi sẽ phải vào vai một vị thám tử tên Sebastian Castellanos, người nhận được yêu cầu điều tra một vụ giết người hàng loạt tại một bệnh viện tâm thần. Đi cùng với ông là một người đàn ông tên Joseph và một thám tử nữ chỉ đơn giản gọi là Kit. Ba thám tử đến hiện trường trễ hơn các sĩ quan khác, và cái mà họ tìm thấy là tất cả những chiếc xe cảnh sát trống rỗng. Tiến vào bên trong, Sebastian tìm thấy một quang cảnh rùng rợn, hàng chục bệnh nhân, các bác sĩ và nhân viên cảnh sát bị sát hại và chết trong nhiều tư thế khác nhau. Bộ ba tìm thấy trong căn phòng giám sát video một màn hình nơi họ thấy nhân vật trùm đầu đang bận rộn giết cảnh sát. Đột nhiên sau đó Sebastian bị phục kích và mất ý thức. Sebastian thức dậy và thấy mình bị treo từ trần nhà trong một nơi giống như lò mổ. Nhưng thay vì các xác heo thì ở đây là những xác người, và ông là một trong số đó. Trong khi đó, một người bán thịt đeo mặt nạ đang dùng dao phay xé những tảng thịt từ một nạn nhân khác. Và điều này chỉ là sự khởi đầu của cơn ác mộng của Seth. Nơi đây, một vùng đất đầy những con quái vật, một thế giới loạn trí, nơi những sinh vật gớm ghiếc đi lang thang trong cõi chết, phải đối mặt với những điều khủng khiếp không thể tưởng tượng. Và phải chiến đấu cho sự sống còn, Sebastian dấn thân vào một cuộc hành trình đáng sợ để làm sáng tỏ những gì đang xảy ra. Outlast 2. Việc bước ra khỏi cái bóng của Outlast phần 1 là chuyện rất khó, nhưng Red Barrels đã thành công. Outlast 2 là một phần tiếp theo được nâng cấp về mọi mặt, cách chơi, cốt truyện, máu me, bạo lực lẫn cả độ nhạy cảm. Nhìn vào, không ai nghĩ rằng team làm game toàn là người Canada, vốn nổi tiếng vì sự tốt bụng và lịch thiệp. Trong phần đầu của Outlast, chúng ta theo chân anh phóng viên Miles Upshur đi vào một nhà thương điên để làm một phóng sự giật gân hòng thăng quan tiến chức. Sau đó thì vô tình khám phá ra thí nghiệm của tập đoàn Murkoff rồi bị thủ tiêu nhưng không chết. Trong bản DLC lạnh gáy Whistleblower, nhân vật chính của chúng ta là một nhân viên IT, nhưng vì muốn có tiền nên nhận công việc mờ ám rồi cũng bị thủ tiêu, cũng không chết. Đây là một nội dung tạm chấp nhận được, vì đúng là chỉ có hai lý do để bạn đâm đầu vào chỗ chết. Một là bạn cần thăng tiến, hai là bạn cần tiền. Với phần 2, chúng ta có thể có thêm một lý do nữa, đó là vì nhiệm vụ cao cả của nghề báo. Nhân vật chính Blake và vợ của anh Lynn đang thực hiện một phóng sự điều tra ở vùng Arizona của Mỹ. Nhóm gồm một phóng viên, một quay phim và một phi công bay ra giữa vùng hoang mạc vắng vẻ nổi tiếng về số người mất tích chỉ vì cái chết của một cô gái vô danh mà cảnh sát không chịu điều tra vì nghĩ là tự sát. Thường mà cảnh sát kết luận là tự sát thì chắc chắn 100% nó là án mạng rồi. Trong lúc bay trực thăng ra chỗ phát hiện cô gái này, một nơi đồng không mong quạnh nằm giữa hai vách núi, thì một tia sáng lóe lên và trực thăng rơi sầm xuống đất. Blake và vợ anh may mắn sống sót nhưng lại thất lạc nhau. Người lái trực thăng thì không được may mắn như thế, dù chỉ rơi cách Blake vài mét. Trong khi nhân vật chính của chúng ta hoàn toàn lành lặn, thì viên phi công đã bị lột da và trối lên cây như một cách dằn mặt người chơi là tụi bay đang đi vào chỗ chết. Hãy chuẩn bị tinh thần đi. Darkwood. Darkwood là một tựa game kinh dị với lối chơi cực kỳ độc đáo khi đặt góc nhìn từ trên xuống thay vì góc nhìn thứ nhất hoặc thứ ba như bình thường. Darkwood kết hợp cả hai yếu tố kinh dị và sinh tồn khi đặt người chơi vào một ngôi làng bí ẩn nơi một cơn đại dịch kinh hoàng đã cướp đi mạng sống của rất nhiều gia đình, biến họ thành những con quái vật khủng khiếp mãi mãi bị giam cầm trong khu vực rừng sâu thẳm. Darkwood đặc biệt được đánh giá cao do tạo ra một không khí kinh dị đậm chất cổ điển khi bố trí camera luôn kẹt theo một hướng cố định, làm cho người chơi luôn lo sợ sẽ có thứ gì đó thình lình nhảy sổ ra sau lưng mình. Các quyết định và lựa chọn sẽ ảnh hưởng quá trình chơi, do đó mỗi lần bước vào Darkwood là một lần bạn được trải nghiệm một câu chuyện khác nhau. Darkwood nhận rất nhiều lời khen khi đạt tới 95 trên 100 điểm trên Steam, được đánh giá là sự đột phá trong làng game kinh dị. Layers of Fear. Đúng như cái tên, câu chuyện của nó được chia thành nhiều lớp, nơi người chơi từ từ tìm hiểu và khám phá bí mật ẩn giấu ở dưới cùng, như chuyện cạo đi từng lớp màu để lộ ra bản vẽ thô bên dưới các bức tranh vậy. Câu chuyện xoay quanh một người họa sĩ muốn làm ra một tác phẩm để đời sau chấn thương tâm lý do mất vợ trong một vụ hỏa hoạn. Để làm việc này,
ông phải bước vào trong căn nhà nơi hai người từng sống hạnh phúc với nhau. Nhưng giờ đây, nó đã là một thực thể sống do bị ảnh hưởng bởi những ký ức hận thù của người vợ. Liệu ông có hoàn thành bức tranh của mình và thoát ra khỏi mê cung lẫn quẩn của ngôi nhà? Trên hết tất cả, game đang nói về oán hận và sự dằn vặt của ký ức. Trốn tránh và sợ hãi không mang lại điều gì, chỉ có sự thật đối mặt với nỗi oán hận mới giúp bạn được thanh thản. Bằng một cách tinh tế, qua những vật dụng nhỏ, những đồ kỷ niệm và những bức hình, chúng ta được nghe kể một câu chuyện buồn về sự bắt đầu và kết thúc của tình yêu. Lúc đầu, bạn có thể coi căn nhà và người vợ là một thế lực áp bức, nhưng sau đó ai cũng có phần thông cảm với linh hồn oán hận kia. Vì bi kịch chỉ thực sự bắt đầu sau sự lạnh lùng và ruồng bỏ của người chồng đối với vợ của mình. Khi bà còn xinh đẹp, ông yêu bà say đắm và xem bà như nàng thơ. Bà là chủ đề của các bức họa thành công nhất của ông, The Black Lady, công nương đen. Nhưng sau trận hỏa hoạn, thất vọng khi nhan sắc của bà biến mất và sự nghiệp của ông chững lại, người họa sĩ lịch lãm đã rơi vào tuyệt vọng, đắm chìm trong men rượu và những cơn giận lôi đình. Mà người chịu đựng không ai khác, chính là nàng thơ của ông. Như một cuộc đi dạo ngắn trong hồi ức, hãy đến với Layer Sapphire để nhớ lại kết thúc của một chuyện tình buồn qua từng mảnh rời rạc của ký ức. Đến với lối chơi quen thuộc xen lẫn chút mới mẻ, vừa đủ để thu hút bạn đến cuối cùng và thúc đẩy bạn quay lại với nó ít nhất 2 lần nữa trong mê cung điên loạn để khám phá vẹn toàn bí mật của nó. Detention. Detention lấy bối cảnh chính ở Đài Loan vào những năm 60, là thời đại mà đất nước này đang trải qua những cuộc khủng hoảng và biến động chính trị nghiêm trọng. Trong bối cảnh đó, Detention cho chúng ta vào vai cô nữ sinh Phan Ray đầy u uất. Cô từng là học sinh tiêu biểu tại ngôi trường học Greenwood, cho tới khi gia đình cô đổ vỡ, đẩy cô vào vực sâu tuyệt vọng. Nếu các bạn thích nghe những câu chuyện ma tương truyền, ham thích cái truyền thuyết liêu trai quỷ dị, Detention chính là bữa tiệc ngon miệng không thể chối từ. Game gần như đem hầu hết các yếu tố tín ngưỡng thờ cúng Phật giáo đến cho người chơi được trải nghiệm, mà đặc biệt hơn khi chúng hoàn toàn gần gũi với người Việt Nam. Trong các nhiệm vụ của game xoay quanh rất nhiều tập tục thờ cúng tương truyền, chúng ta được save game tại những bàn thờ. Nếu gặp ma đi ngang, nhớ phải nín thở. Gặp ma đói, chúng ta phải đưa cơm cho nó ăn. Hay thậm chí những việc đậm nét như cúng bái, đốt giấy tiền vàng bạc, thắp 3 nén nhang, đi xin xăm, qua sông Nại Hà đều được đưa vào game một cách rất tài tình. Đây là những thứ chúng ta đã nghe hàng ngày. Những điều có thờ có thiên, có kiêng có lành, dù nó xuất phát từ đâu, không ai biết cả. The Beast Inside. Thể loại kinh dị tâm linh chắc chắn không phải là thứ gì đó xa lạ với phần đông game thủ. Nhưng nếu chỉ xoay quanh các con ma và những thế lực bí ẩn mãi thì nó cũng sẽ nhàm chán. Do đó, The Beast Inside đã thay đổi một chút khi kết hợp nhiều phong cách lại với nhau. Tựa game này có một lối tương tác đặc biệt khi nó cho phép vào vai 2 nhân vật cùng lúc, với các nút thắt cực kỳ hack não, và đặc biệt nhất là chúng ta sẽ vừa là nhân vật chính vừa là kẻ thù ác cùng một lúc. The Beast Inside là một câu chuyện kể về nhân vật chính Adam Stevenson, một chuyên viên giải mã của CIA đang có một chuyến đi nghỉ dưỡng cùng cô vợ đang mang thai, Emma. Bọn họ rời bỏ ngôi nhà ở thành phố Boston để quay trở về miền quê, nơi có một căn nhà nhỏ do bố mẹ của Adam để lại làm của hồi môn, mừng sự chào đời của đứa cháu nội sắp ra đời. Căn nhà này trong bề ngoài hoàn toàn bình thường, cho tới khi Adam nhận ra nó có nhiều đồ vật thư tịch cũng như các mật mã cổ được lưu lại từ hàng chục năm trước. Máu nghề nghiệp của một chuyên viên CIA nổi lên khiến cho Adam tò mò tìm hiểu những thứ này, mà không nhận ra mình đang tự mở lối cho quỷ dữ tiến vào. Nhưng The Beast Inside không chỉ có mỗi một mình Adam là nhân vật chính, người chơi sẽ điều khiển song song một người nữa là Nicholas Hyde, chủ cũ của mảnh đất cũng như của căn nhà gỗ. Tuy vậy, Adam đang sống vào năm 1979, trong khi đó Nicholas thì lại là người của thế kỷ 19, cách biệt hơn 100 năm, và sắp xếp này tạo ra một chiều không gian quái dị khi người chơi sẽ liên tục đổi góc nhìn giữa hai nhân vật chính. Fatal Frame, Midden of Blackwater. Fatal Frame cũng là dòng game kinh dị siêu ăn khách của thế hệ game ngày trước. Nét đặc sắc của Fatal Frame so với những tên tuổi khác ở chỗ tựa game khai thác được nỗi sợ thầm kín của con người qua các hồn ma và hiện tượng tâm linh, khiến sự u ám và huyền bí luôn đeo bám. Không khí nặng nề của game dần ăn mòn và ám ảnh tâm trí người chơi. Về cơ bản thì hầu hết các phiên bản của Fatal Frame đều có cốt truyện xuất sắc và trải nghiệm kinh dị tuyệt vời. Hầu hết nhân vật chính đều bị giam lỏng trong một chiều không gian quỷ quái, không thể thoát ra mà phải đụng độ với các hồn ma, sự việc siêu nhiên. Hãng phát triển Tecmo cũng bật mí rằng
Fatal Frame Mind and Blackwater chính là phiên bản công phu nhất từ trước đến nay của dòng game. Đồ họa của game ấn tượng và tỉ mỉ, chi tiết, bối cảnh u ám rùng rợn mà huyền bí. Các cô nàng, thậm chí ma nữ của game cũng có vẻ ngoài rất nóng bỏng, không thua kém gì các đại mỹ nhân thời Tam Quốc của Trung Quốc và Chiến Quốc ở Nhật Bản của dòng game Musou, hay các nữ võ sĩ trong dòng game đối kháng Dead or Alive. Người chơi sẽ theo bước chân nhân vật chính Kozutaka Yuri trong hành trình đi đến Hikamiyama, ngọn núi người chết. Tương truyền rằng đây là điểm giao nhau giữa âm giới và dương giới. Như các phần cũ, Yuri sẽ sử dụng một chiếc camera để nhìn thấy các hồn ma. Chỉ có điều phiên bản này sẽ thú vị hơn nhờ có chiếc tay cầm có sẵn trên màn hình của Wii U. Ridiculous new masks. You should get one. They shape your face into a... Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Ngoài ra, đừng quên Mọt Game sẽ luôn có video mỗi tối vào 7 giờ 30 phút. Các bạn nhớ đón xem nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.